Chào bạn, có hội viên hy vọng mình nói về hiện tượng học. Tất nhiên đó là một chủ đề rất lớn. Mình cũng sẽ không giải thích chi tiết về nó, tại vì đó có liên quan đến nhiều khái niệm triết học chuyên môn đừng nói ngày bình thường. Ngay cả là sinh viên môn triết học cũng không chắc sẽ nghe hiểu hay không. Bản thân mình cũng không dám nói mình đã hiểu rõ ràng về hiện tượng học. Theo mình, vấn đề trong đó chủ yếu là vì hai tổ sư của hiện tượng học, Husserl và Heidegger. Tác phẩm của họ thực sự khó đọc, nhưng mà cái mà gọi là hiện tượng học không nhất định là phải lấy lý thuyết của họ làm tiêu chuẩn. Theo phong trào hiện tượng học của Herbert Speckable, hiện tượng học là một phong trào triết học nghiên cứu hiện tượng. Hiện tượng có nhiều loại, cho nên hiện tượng học cũng không có lý thuyết cố định, cũng không có đối tượng nghiên cứu cố định. Ví dụ bây giờ có hiện tượng học về tôn giáo, hiện tượng học về tâm lý, hiện tượng học về tình cảm. Chúng đều là hiện tượng học, nhưng đối tượng nghiên cứu thì khác nhau, cho nên lý thuyết cũng sẽ khác nhau. Tuy nhiên, chúng đều được gọi là hiện tượng học, tại vì chúng đều là dựa trên một số nguyên tắc nghiên cứu giống nhau, và cơ sở của những nguyên tắc thì thực sự là do Husserl và Heidegger tạo nên. Đó là vì sao nếu muốn tìm hiểu hiện tượng học thì không thể tránh là phải tìm hiểu lý thuyết của hai ông này. Cho nên trong video hôm nay mình chỉ sẽ giới thiệu những nguyên tắc cơ sở của hiện tượng học mà do Husserl và Heidegger đưa ra, mà dù không có giải thích lý thuyết cao siêu của họ. Mình tin rằng sau khi các bạn nghe xong rồi cũng sẽ biết tự sử dụng hiện tượng học để suy nghĩ cái mà mình quan tâm. Có lẽ không có nhiều người biết đấy, thật ra bây giờ những nghiên cứu về văn hóa phương Đông đều có sử dụng biện pháp hiện tượng học. Tuy bản thân hiện tượng học là một phản ứng với nguy cơ trí thức luận của phương Tây, tức là tâm lý băn khoăn mà do chủ nhà hoài nghi tạo nên. Nhưng mà có nhiều văn hóa phương Đông vì vội vã hiện đại hóa, sự chuyển giao truyền thống bị gián đoạn, cho nên cũng tạo nên tâm lý băn khoăn. Cụ thể là không biết sự gìn giữ văn hóa truyền thống của chính mình có ý nghĩa gì trong thế giới hiện đại. Thậm chí dù muốn gìn giữ cũng không biết nên làm như thế nào, tại vì đã cảm thấy rất xa lạ với văn hóa truyền thống rồi. Còn hiện tượng học chính là có thể giúp ích cho khắc phục tâm lý băn khoăn này. Cụ thể là thấy văn hóa truyền thống của chính mình cũng là một hiện tượng, có thể nghiên cứu và lý giải thành cái mà có ý nghĩa rõ ràng và có kết nối với cuộc sống vào ngày hôm nay. Thật ra bản thân mình cũng từng có phát biểu nghiên cứu là sử dụng biện pháp hiện tượng học để lý giải lại ý tưởng của mình được. Rất là tình cờ, tại vì nếu thể mình chỉ tập trung giới thiệu hiện tượng học trong một video dài 25 phút thì mình sẽ nhắc đến nhiều nhà tư tưởng và nhiều lý thuyết. Đó không chỉ sẽ làm nội dung rất trừu tượng, có lẽ cũng sẽ vượt qua năng lực của mình. Cho nên xin để mình chỉ giới thiệu Husserl và Heidegger. Sau đó để mình lấy nghiên cứu hồi trước của mình là một ví dụ để trình bày cho các bạn thấy rằng chúng ta có thể lý giải lại văn hóa truyền thống như thế nào. Husserl là thầy giáo của Heidegger, cũng là một người Do Thái nước Đức, nhưng sau đó có từ bỏ bản sắc này và cải tạo sang Kitô giáo. Cũng có một con trai bị hy sinh trong chiến tranh thế giới thứ nhất. Nhưng mà đến năm 1932, khi ông ấy già rồi, Đảng Nazi có đưa ra pháp luật cấm người Do Thái làm giáo viên trong trường đại học. Tuy Husserl đã cải tạo sang Kitô giáo rồi, nhưng vẫn bị đuổi ra khỏi trường đại học. Đó tất nhiên làm Husserl ngạc nhiên và không thể thông cảm. Có một điều chớ trêu là Heidegger thì là người ủng hộ và đảng viên của Đảng Nazi. Trong khi Đảng Nazi thống trị, sự nghiệp của ông ấy biến thành rất tốt. Dù sao, tại vì ông ấy chỉ là một người trí thức mà không có quyền lực chân chính, cho nên sau nước Đức chiến bại, ông ấy không có bị thanh trừng. Sở dĩ mình nhắc đến câu chuyện ở trên là vì đó có cho thấy một sự khác biệt căn bản giữa Husserl và Heidegger. Đối với Husserl, việc nghiên cứu hiện tượng là tìm hiểu sự thật của thế giới. Còn đối với Heidegger thì là vì muốn tìm hiểu ý nghĩa cuộc sống. Trong khi nhiều người Đức đam mê với mệnh vận chủng tộc Aryan của chủ nhà Nazi chính là vì muốn tìm thấy ý nghĩa cuộc sống. Đầu tiên, hãy giới thiệu Husserl trước. Vì muốn làm các bạn dễ hiểu hơn, xin để mình đưa ra một phép so sánh lại. Hiện tượng học là tương tự với một phiên bản nhân văn của Phật giáo. Trong Phật giáo có một câu nói là từng do tâm sinh, đó có nghĩa là tất cả sự vật mà chúng ta nhìn thấy hay cảm nhận đều không phải là chân thật và vĩnh viễn bất biến. Đó chỉ là hiện tượng mà do ý thức của chúng ta tạo nên. Và khi chúng ta cảm thấy đau khổ là vì cố chấp với hiện tượng. Tu hành của Phật giáo chính là vượt qua hiện tượng. Biện pháp cụ thể là phân tích và hiểu biết năm uẩn, tức là giác quan, tình cảm, nhận thức và cái tôi của chính mình là tạo nên hiện tượng như thế nào. Sau đó có thể ngừng lại kiểm soát năm uẩn của chính mình, dừng lại việc tạo nên hiện tượng của ý thức chính mình. Đến khi tất cả việc tạo nên hiện tượng đều bị dừng lại thì là đến mức niết bàn, không có hiện tượng xuất hiện trong ý thức nữa, không có cảm thấy sinh lão bệnh tử nữa, đó là thoát ra luân hồi. Còn hiện tượng học
làm một phiên bản nhân văn Phật giáo, cũng là thấy tất cả sự vật mà chúng ta nhìn thấy hay cảm nhận cũng là hiện tượng mà do ý thức của chúng ta tạo nên, cũng là muốn nghiên cứu ý thức là tạo nên hiện tượng như thế nào.